Welcome to webinar. You have entered as an attendee in listen-only mode. Hai các anh chị, một người chị mà Phương rất là quý, thì có cái nền tảng từ ngành marketing, chị đã từng có nền tảng về ngành event và chị đã điều hành rất là nhiều cái công ty của riêng mình, rất là nhiều doanh nghiệp của riêng mình. Nhưng Phương thì hay biết đến chị với cái vai trò là một cái chuyên gia, một cái người chuyên gia chuyên sưu tầm những câu chuyện hay các anh chị, và chính vì chị chuyên sưu tầm và chuyên trao đi những câu chuyện hay, những câu chuyện thành công không đơn thuần là trong công việc marketing mà trong cuộc sống nữa, thì chị là người đã trao đi rất nhiều những nguồn cảm hứng cho bản thân Phương và nhiều anh chị khác trong công ty marketing. Thì bây giờ Phương xin được phép trân trọng giới thiệu là cô Aloha và chị Thiên Trang. Dạ, alo, xin chào cô Aloha và chị Thiên Trang ạ. Chúng ta sẽ chờ hạnh phúc các anh chị ha để kỹ thuật hoàn thành và cô Aloha và chị Thiên Trang. Alo cô Aloha ơi. Wow. Dạ, chào cô Aloha. Xin chào mấy chị trong buổi webinar hôm nay. Cảm ơn cái lời mà chia sẻ rất là nhiệt tình của Phương. Là một cô gái năng nổ quá, có hàng vô tính, hãy theo lên. Ok. Dạ vâng ạ. Hiện tại thì Hàn ở Đà Nẵng mới vừa làm xong mới vừa làm xong một cái chương trình của công ty. Buổi sáng có tưởng tượng không, buổi sáng mà gần 200 người đúng đến. Wow. Tất cả là các chị em đã nỗ lực hết. Nhà mới có một người Hàn nhớ là mấy tháng trước đây thôi, là còn ít người lắm. Bây giờ là rất là ngạc nhiên. Đà Nẵng là quê hương của mình mà Hàn chưa có về thị trường này cho tới ngày hôm nay. Wow. Làm với công ty một thời gian khá lâu và ở Việt Nam thì có nhiều nhiều. Dạ. Bây giờ mới có cơ dịp để đưa bạn bè đến. Dạ, vậy là một cái hội ngộ rất là ý nghĩa của Hà. Rồi, bây giờ mình cho chị Thiên Trang không? Hay là mình cần gì không không Phương ơi? Dạ, trong nghĩa của Hà là nếu được thì mình bắt đầu vào luôn. Con có thấy chị Trang mới vô thử mở. Alo Trang ơi. Hello Phương ơi. Dạ, wow, cuối cùng đã gặp được chị Thiên Trang. Welcome chị, chào mừng chị. Hello Phương, hello chị ha. Dạ, cô Hà, cô đang online. Tuyệt vời quá. Chị Trang hôm nay chắc là chưa có webcam đúng không chị? Chưa, để chị mở lên coi. Dạ, ok. Cái nick của chị Trang là cái gì em? Dạ, An Nguyễn đó, Mr. John. Anh thấy có hai nick Trang nào để anh có thành cái list. Trên Trang Nguyễn đó, thấy không? Cái email mà có là thế thì em để em làm luôn. Panelist đúng không anh John hả? Đúng rồi em. Cô chị Dạ. Ok. Wow. Không có bao trùm nhưng mà mình đang rất hồi hộp cho ánh sáng lên. Dạ, trong lúc chúng ta chỉ đợi để không có lãng phí thời gian của các anh chị đang trên webinar, thì hôm nay thì trong hai cái chuyên gia ở đây thì Phương rất là vinh dự và cảm thấy rất tuyệt vời là lần đầu tiên chúng ta có một cái hội nghị bàn tròn có cả ba người chúng ta, và cô Aloha thì Phương biết là có cái kiến thức và cái kinh nghiệm nền tảng về cái phía là kỹ thuật và chuyên môn liên quan đến những cái dòng sản phẩm Pharmanex của công ty Nuskin, và chị Trang thì sẽ chia sẻ với chúng ta những cái góc nhìn từ khía cạnh của một cái người làm kinh doanh. Thì để bắt đầu chương trình đó cô Hà ơi, một trong những cái vừa vào một cái là chắc cho phải tặng cô Hà một câu hỏi hóc búa liền. Theo tinh thần đây slot cô Hà là một trong những cái điều đầu tiên, cái định nghĩa căn bản đầu tiên khi mà mình chạm đến chủ đề của buổi ngày hôm nay cô Hà là thực phẩm chức năng, và tại sao chúng ta phải sử dụng thực phẩm chức năng trong cuộc sống. Thì ngay từ khi bản thân con là một người và gia đình con cũng đã xài những cái sản phẩm này từ rất là nhiều năm nay rồi cô Hà, nhưng mà những cái định nghĩa về những cái
tên gọi khác nhau, ví dụ như là thực phẩm chức năng, thực phẩm bổ sung, rồi dược phẩm bổ sung, và nó có người nói Pharmanex của mình là dược thảo nữa. Thì thực ra những cái tên này liệu nó có giống nhau, khác nhau như thế nào, và chúng ta nên hiểu về những cái tên khác nhau như thế này bằng gì cho chính xác nhất mà ha. Ok, là thì xin chào một lần nữa. Chị Hà bị mất tiếng đúng không? Dạ đúng rồi. Internet ở bên Đà Nẵng có vẻ không tốt lắm. Đúng trở lại thì chị Giang ơi, em cũng chưa thấy webcam của chị xuất hiện. Tuy nhiên là thì em sẽ chị đây bắt đầu của Wikipedia, tại vì nó báo chị là webcam not detected mà. Dạ. Mà chị không biết tại sao nó không cho chị vào, cho nên là dạ không sao chị ơi. Thì trong lúc đó không biết Trang có thể chia sẻ cùng với lại em với lại tất cả những các anh chị và các bạn đang ở trên với Việt Nam ngày hôm nay cái câu chuyện tại sao chị Trang đã đến với lại công ty của mình, đặc biệt là từ khía cạnh những cái sản phẩm, những cái dòng sản phẩm von công ty mình, và tại sao từ cái nền tảng của mình hoàn toàn không liên quan gì đến những cái dòng sản phẩm như là Pharmanex. Thì chị đã tham gia, đã thích ứng và đã tìm hiểu về những cái sản phẩm này như thế nào hết nhỉ? Cảm ơn Phương, câu hỏi rất là hay. Thật ra thì hình như là tất cả mọi người xung quanh chị đều ngạc nhiên khi mà chị chọn cái ngành này. Dạ. Nó có một cái lý do Phương. Chị đến với cái ngành này là 4 năm á, khi mà ba chị đột ngột qua đời á, thì lúc đó là khi mà ba chị mất là một cái cú sốc cho cả gia đình á. Khi mà để vượt qua cái chuyện đó thì tụi Trang bức xúc với anh em Trang rất là bức xúc. Em Trang á, thì nó chọn con đường là tu, tức là nó chọn con đường mà nó tìm thấy cái câu trả lời ở trong một cái niềm tin khác. Còn Trang thì Trang không chịu nổi cái chuyện đó, mà tại vì bạn bè Trang thì bác sĩ rất là nhiều, đa số bạn bè chính của Trang á, lại là trong giới bác sĩ. Thì khi mà chị Hà được rồi phải không? Nhưng mà xin lỗi em nói trước một chút nha chị Hà, tại vì hồi nãy cái internet cứ tự nhiên thì cứ tự nhiên thôi. Khi mà do là ba Trang á được chăm sóc cũng khá là cẩn thận, nhưng mà khi mà ông bị đột tử như vậy á thì Trang bức xúc lắm. Là Trang hỏi những cái người bạn á, thì có một anh bạn là bác sĩ của bệnh viện Nguyễn Trãi ở đây nè, và anh nói một cái câu mà làm cho suy nghĩ. Anh nói là thật ra bác sĩ giỏi nhất là chính mình, tại vì mình mới biết được cái sức khỏe của mình mới biết cái sự thay đổi ở bên trong mình á. Thì anh nói là mỗi người chúng ta nên có một chút kiến thức y khoa, tức là nên có một chút kiến thức về cơ thể mình, một chút kiến thức về dinh dưỡng, tức là những cái kiến thức cơ bản để mà có thể chăm sóc sức khỏe. Tại vì trước đây thì Trang cũng không có, Trang làm kinh doanh mà Trang trước thì Trang dạy là Pharmacy á, thì mình cũng nghĩ là mình không có liên quan. Xong rồi sau đó khi mà Trang đi tìm cái sự tự do của mình á, thì mình chọn cái ngành nhà hàng. Mà Phương biết là tại vì mình nghĩ là mình có nhiều bạn bè và mình thích ăn ngon, cho nên là mình dự định là mình mở nhà hàng để mình làm chủ nhà hàng. Thì mình thấy cho nên là mình nghĩ là mình có thể mình thành công trong cái lĩnh vực đó, thì mình có một cái sự tự do. Nhưng mà khi Trang vào lĩnh vực đó thì Trang mới phát hiện ra là ở trong cái lĩnh vực đó vì mình làm nhà hàng rồi mình phải tiếp khách rất nhiều, rồi thậm chí là trước đây là Trang chưa uống một cái giọt bia rượu nào, nhưng mà sau cái quá trình vật vã với ba cái nhà hàng đó, thì cuối cùng là mình người mà cái thứ gì cũng biết, như rượu đủ thứ hết, và sức khỏe xuống cấp rất là nghiêm trọng. Thì cũng cùng cái thời điểm đó, cùng cái lúc mà ba Trang mất đó, thì nó là một cái sự đánh động, và Trang bắt đầu tìm hiểu. Trang bắt đầu đi lanh quanh thì Trang mới phát hiện ra là sự khác biệt giữa bác sĩ và bác sĩ dinh dưỡng và những cái bác sĩ khác, chuyên khoa khác như thế nào. Vì do là mình cũng có cái may mắn là mình có nhiều bạn bè ở nhiều lĩnh vực, cho nên khi mà họ nói, bắt đầu mình tìm hiểu và Trang học để mà chăm sóc sức khỏe bản thân mình thôi. Tại khi đó Trang bắt đầu có một số vấn đề về sức khỏe, thì lúc đó Trang mới bắt đầu tìm hiểu, và càng tìm hiểu vào cái ngành này thì mình càng say mê. Mình say mê là bởi vì mình nói chứ có những cái thứ mà mình đau đớn bao nhiêu năm, mình chịu đựng nó bao nhiêu năm, chỉ cần hiểu ra mình bổ sung một vài cái thực phẩm chức năng mà mọi người cứ nhiều khi ngay cả trong gia đình Trang nha, anh Trang
cũng nhiều khi nói cái thực phẩm chức năng cũng nghe theo kiểu mà mình hay nghe báo chí, nghe bên ngoài, xong mình nói trời ơi mấy cái đồ thực phẩm chức năng đó, nhưng mà trong khi vấn đề là được giải quyết rất đơn giản. Trang nói ví dụ như trường hợp của má Trang là người bị khớp rất là nặng, bị đau khớp rất nặng, và đến nỗi là phải tiêm trực tiếp vào trong khớp luôn á, và người ta nói là cái bệnh tiêm vào trong khớp thì rất dễ bị hư cái khớp, nhưng lúc đó đau nó không nhấc tay lên được, là buộc phải làm vậy. Rồi sau đó mình về mình bắt đầu mình tìm hiểu thì mình thấy là có một vài cái thực phẩm bổ sung, thực phẩm chức năng nó có thể hỗ trợ. Và má Trang nhớ là hồi đó chính Trang là cái người hỏi chị Aloha trên webinar, mà chắc là bây giờ chị không nhớ đâu, tại vì lúc đó Trang mới bắt đầu tìm hiểu New Skin, cho nên là trên những cái webinar đó thì mình cứ hỏi thôi, chị tư vấn một vài sản phẩm của New Skin và má Trang uống hình như hết lúc nào cũng không biết, nó cứ trôi qua vậy, không biết là vài 3 tháng sau đó không biết nào, nhưng mà Trang biết bây giờ là má Trang là thể dục đều vẫn bình thường và không có vấn đề gì về kết nữa, trong khi ngày xưa đã trải qua cả bao nhiêu năm trời đi chữa trị mà nó không khỏi. Như vậy từ đó Trang hiểu ra một cái điều là chỉ cần mình bổ sung đầy đủ, những cơ thể của mình thì nó thiếu nhiều thứ, và mình thì không phải là chuyên môn nên mình đâu có biết nó thiếu thứ gì đâu, thì mình có bổ sung. Và cái chuyện mà hấp thu dưỡng chất trong cái việc ăn uống của mình ngày càng kém đi, và bản thân mình ăn uống cũng không có học nữa, cho nên là cái chuyện thiếu dưỡng chất chuyện rất là bình thường, mình bổ sung thì cái chuyện nó bình thường. Và những cái vấn đề về sức khỏe mà mình có thể mình chịu đựng bao lâu nay có thể nó giải quyết rất là đơn giản. Nhưng mà nếu như mà mình kiểu mà mình cứng đầu, mình không nghe, hay là mình bị một cái thành kiến đó mà tự mình giới hạn cái sức khỏe của mình, thì cái điều đó vô lý quá. Đó là lý do tại sao mà khi hiểu ra rồi thì Trang bắt đầu Trang nghiên cứu, và Trang nói là Trang nghĩ là nếu như mà có thể lùi lại vài năm, có thể là ba Trang không mất một cái đôi hồn như vậy. Như vậy đó, suy nghĩ đó nó làm cho Trang quyết tâm là phải đi hiểu cái ngành này, đi theo cái ngành này, ít nhất là mình còn có thể giúp được mẹ mình, giúp được những cái người thân gia đình mình, hay là bản thân mình, hoặc là những cái người mà mình biết ở bên ngoài, là mình có một cơ hội để giúp cho họ hiểu ra và có thể thay đổi được một cái điều gì đó, thì đó cũng là cái điều tốt mà mình muốn làm. Đó là lý do hay quá chị Trang, bởi vì từ trước giờ em hay nghe chị Trang kể câu chuyện là chị đến với lại Skin cái cơ hội kinh doanh như thế nào, và hôm nay đây là lần đầu tiên em được nghe chị kể từ cái khía cạnh sản phẩm và cái mối quan tâm sức khỏe. Chị Trang quá tuyệt vời. Thì cô Aloha ơi cho cô thì hồi nãy chị Trang có nhắc một câu mà nó dẫn mình quay lại cái câu hỏi hồi nãy con có đặt, nhờ cô Hà giải thích giùm tụi con, rất là hay cô Hà. Tại vì cô nghe được không ạ? Cô Hà bắt đầu. Cô Hà nghe được. Trang nhớ nhất là chị Hà nói một cái câu mà Trang nhớ hoài, mà Trang cứ coi nó là một cái phương châm sống của mình á. Chị Hà nói là bổ sung đầy đủ thì chức năng nó sẽ tự động phục hồi. Và cái câu đó Trang luôn, thì nó làm cho mình hiểu ra được rất nhiều điều luôn. Dạ, chính xác. Hồi nãy lúc mà chị nói vấn đề là cái cơ thể mình nó không có đủ và mình luôn luôn phải bổ sung đó chị. Nó là em nhớ cái thực tế là ở Mỹ đó, cái dịp này khi mà em kể những người Việt kiều ở Mỹ, hoặc là các bạn du học sinh ở Mỹ, thì họ hiểu ra rất là nhanh. Tại vì ở Mỹ là chính phủ Mỹ có đưa ra một cái khuyến cáo sức khỏe chung là người lớn một ngày nên ăn ít nhất là 5 loại rau củ, dạ nó gọi là 5 a day, 5 một ngày. Nhưng mà trong cái thời gian gần đây đó chị, thì họ đã phải tăng lên là 7 ở đây, họ phải 7 một ngày. Và điều đó rõ ràng cho chúng ta thấy một cái bức tranh chung thực trạng khắp mọi nơi ha, không có gì đất nước đang phát triển như Việt Nam chúng ta, ngay cả những nước đã phát triển như là Mỹ, châu Âu, thì liên tục là cái chất lượng của những cái thực phẩm mà chúng ta đưa vào cơ thể mình nó thường xuyên nó giảm. Hồi xưa mình ăn 5 cái loại rau củ quả một ngày là đủ, là tương đối đủ, thì bây giờ mình phải tăng lên 7. Và nếu như mà mình thật sự hiểu được, mình biết được cái câu chuyện này, thì mình thấy rõ ràng giống như chị Trang nói là chúng ta luôn luôn phải bổ sung. Không biết là cô Hà nghe được con chưa cô hả? Nghe được chứ? Cho nên cô lắc đầu, cô không nghe được. Con định nói là như chị Trang nói hồi nãy, khi mà mới bắt đầu tìm hiểu cô, những cái người như là anh Trang, chị Trang là một cái phản ứng rất là không tin và không có thích những cái loại sản phẩm như là thực phẩm chức năng, tại vì mình nghe quá nhiều nguồn tin nó nhiễu về những cái sản phẩm này thực chất là gì và tác dụng như thế nào. Thì mình quay lại
Và cái câu hỏi đầu tiên hồi nãy con có nhờ cô Hà giải thích đó, không biết cô Hà thì con giải đáp được không ạ? Bây giờ thì mình nói câu là những cái gì này mình tiếp lời của bạn tiên ra các bạn. Dạ. Được áp dụng thì uống thôi. Khi nào mà cái viên đan mình tiếp phải hồi nãy là một phần là mà mình cái hậu quả đủ, tức là thì căn bản là supplemental là bổ sung Dạ. không có thể nào gọi là chức năng là không rồi sao mà có thể có một cái gì để mà sửa lại cái gen rồi sửa lại một cái gì mà bị lỗi thì cái đó là không phải. Nhưng mà cái con thành ra là người nghĩ nó kêu là supplemental mình uống thêm những cái viên mà phải có cao hơn, tức là mình mua nếu mà mình biết cái sức khỏe tự động chứ mình chủ động cho cái sự sức khỏe của mình để khỏi có phải tới bác sĩ. Những cái dòng sản phẩm mà mình tự mua ra người ta gọi là dược thực phẩm chức năng ở ngoài đại trà. Mà mình cứ đi ra đại trà ngoài ở bên Mỹ thì nó bán cái kiểu gì đúng rồi, bán cái gì mọi nơi người ta gọi là đây là dược phẩm thực phẩm bổ sung nhưng mà khi mà hồi nãy thì là các thông tin ca của mình thì là với người đông y thì người ta gọi là bổ sung đầy đủ thì ăn nó còn tôi thấy cái gì bây giờ mình biết được cái bây giờ cái dòng y là cái DNA đi lỗi nó đi tán ra chạy là gặp nên để chạy lang thang thì nếu mà cái lỗi đó mà nó để nó bể hoài thì nó sẽ trở thành là những bệnh là sinh ra cho mình và cái sự phẩm bổ sung những cái viên nang nó đã đưa những cái vi lượng mà nó có thể phối hợp với nhau để tạo nên giống như là nếu mà mình nói dòng lay phát đồ của mình lên là có nhiều vitamin từ A tới Z đồng thời trong đó khi nói đồng thời trong đó có luôn cả những cái gọi là collagen những cái có thể làm vi lượng mà mình ăn không được thì khi những cái vi lượng nó vào trong cái cơ thể của mình nó sẽ làm việc và nó tình cờ nó bổ sung một cái gì đó cái thiếu sót thì tự nhiên thời là bệnh nhân đó thì nó hồi lại cái chức năng từ đã lâu này là cái họ nói là mình bị do cái mình cứ nhiều việc rút thêm tiền do mình rút mình tự nhiên lâu lâu mình ăn nhầm cái thịt bò hoặc là cái sản phẩm hoặc là tất cả vào thì những cái đường mình nó đau nhất và nó sưng gọi là người ta gọi là cái gì đó rút chỉ cái bình rút đó nhưng mà khi muốn lay phát nano thì có cái công thức lay phát nano nó có luôn cả gọi là biến hóa đồ ăn và đồng thời thải những cái độc giúp cho mật của mình thận của mình có thể thải ra những cái acid uric ra khỏi cơ thể của mình qua đường bàng quang thì như vậy thì mình nói rằng là nếu mà bổ sung đầy đủ chất lượng của con thì nó chị Hà ơi alo chị Hà chị Hà có thể nói lớn hơn một tí không chị Hà, đừng truyền chị Hà bị yếu đó nghe không rõ lắm chị Hà ơi. Ok rồi như vậy được chưa? Rồi mình thì mình mới bảo là những này là những cái mà mình cần phải có khi mà mình có những cái vi lượng này rồi thì những cái thành phần tự do nó đánh bạc đi thì nó sẽ phục hồi được, nhất là cái Lipac Nano đó. Nó có một cái formula đặc biệt trong cái Lipac Nano, nó cho sự biến hóa đồ ăn, metabolism, làm cho biến hóa đồ ăn tốt. Vô hình chung khi biến hóa đồ ăn tốt và thải những độc tố tốt thì nó sẽ giúp cho cái việc gạo nó được tốt. Thành ra hỏi thì hỏi mình bao rồi đi sách hộp Lipac ra uống, nhưng mà lấy quanh ở đây thì chẳng có thấm nhưng mà lấy Lipac mới là được. Trong hoặc là Lipac Nano thì càng tuyệt vời hơn nữa. Mình uống một thì những cái acid uric nó từ nó đào thải ra nếu mà mình uống đầy đủ, chứ không phải là uống vừa có vừa không, hay là hai loại thì uống vừa trước một cái rồi sau một cái, tức là dùng cái vi lượng để nó đi tìm những không vi trùng nào đó. Như vậy là không. Còn tuyệt vời. Hồi nãy cũng nghe trên Khang nói làm giờ người ta gọi là thực phẩm chức năng, không, mình nói thực
bổ sung. Nhưng mà với sản phẩm Next của mình, cái quy trình 6S đó, thì những cái viên nang của mình không có gọi là thực phẩm bổ sung nữa, mà mình gọi là dược phẩm bổ sung. Dược phẩm đó nha. Tại vì sao? Tại vì nó hơn cấp của cái thực phẩm một chút xíu, bằng cách là nếu mà đem những cái sản phẩm này đem nghiền hoặc là đốt thì lại tất nhiên là đem thì cái năng lượng của nó được đốt cháy nhiều hơn. Đó là cái thì khi mà cái chức năng của mình phục hồi lên được thì mình mới cảm thấy là thành ra người ta nói uống đi có phương sách, có chức năng này, có chức năng kia, mà thật sự không có gì là qua cái sự thanh lọc trong máu của mình và trong những cái vi lượng mình có sẵn, để cho những cơ quan nội tạng của mình nó có thể tìm những cái mà nó cần để mà nó giải ra. Tuyệt vời quá. Wow. Dạ, cảm ơn cô Hà. Ngày hôm nay nhờ cô Hà con được nghe cách nghĩa một cách rất là đầy đủ, rất là khoa học cô, về cái dòng sản phẩm của mình. Không biết là trước khi mà mình liền thử cái Pharmanex thì chị Trang có dùng thử những cái như là thuốc nam, thuốc bắc hay là đông y gì Trang hả? Trước đây thì Trang có dùng một số thuốc nam, tại vì thực ra đó chắc là ở đây Hà biết không, giống như trước em hỏi chị Hà đó chị Hà, tại vì Trang có một số cái khối u trên người mà không có lành tính thôi, không có vấn đề gì, cho nên hồi xưa mình cứ ai nói cái gì có cũng uống hết á. Rất hỏi mà ở trong công ty mình thì thấy có cái màn là cứ lên mạng đọc thấy cái gì đó là lan truyền, người ta nói là nghệ tốt thì là mấy cái viên nghệ cứ gửi ra, người nào cũng gửi mua, người ta nói là tỏi linh gì đó tốt thì cũng gửi mua, uống tùm lum tè lê hết, nhưng mà không biết là nó có hỗ trợ được cái gì hay không biết mình có uống một cách mình cứ nghĩ là vậy là tốt thì mình uống thôi, nhưng mà nó là còn sau này thì tôi nhớ có lần nói chuyện với chị Hana Trần á, thì nó nói là khi mà mình cho cái gì vào miệng mình á, thì mình phải coi cái đó là nó có quy trình 6S hay không. Nếu mà 6S cho vào miệng mình mà nó không đủ 6S mình phải lại, chứ không phải là cái thứ gì mình cũng cho vào miệng. Thì từ đó tự nhiên cái giật mình. Từ đó tại vì chị có nói là có nhiều khi có những cái sản phẩm á, cũng là thực phẩm chức năng, cũng là những cái dạng mà người ta bán bộ thực phẩm bổ sung, người ta bán vào thị trường, có khi là người ta nói là cái cây này hay cái cây kia tốt, cái người ta đem về người ta chiết xuất ra, xong rồi người ta mượn một bác sĩ hay một dược sĩ nào đó đứng ra để bảo đảm, rồi xong rồi người ta bán ra lưu hành ngoài thị trường, thì rồi mình uống vô thì mình cũng không biết là nó như vậy thì cái cơ thể mình nó có hấp thu được bao nhiêu hay không, nó có tốt cho cái gì hay không, hay là nó có hại cho. Tại vì nhiều khi nó có những cái thành phần có lợi mà nó cũng có những thành phần có hại, cho nên là mình cứ nghe thì mình cứ bỏ vào cơ thể thôi, và mình cũng không biết là sau này là nó có hại gì cho nội tạng của mình hay không. Thì nghe người ta nói Trang sợ quá, bây giờ là cái gì phải đảm bảo 6S thì mới uống, không 6S. Quá tuyệt vời chị Trang. Nhân dịp chị Trang nhắc thì ở trên màn hình Phương có share với các bạn trong trường hợp mình có rất nhiều người mới anh chị, và mình nghe nãy giờ cô Hà có nhắc, chị Trang có nhắc không biết 6S là gì, ở đây tiếng Anh nên là Phương sẽ diễn tả như các anh chị. Đây là website thông tin chính thức của công ty mình các anh chị ha, rất là minh bạch, mình có thể lên mình kiểm tra. Thì cái quy trình 6S mà từ nãy giờ cô Hà Giang có nhắc anh chị là một cái quy trình về đảm bảo chất lượng tại công ty New Skin, và công ty mình đưa ra cái quy trình là mình phải đảm bảo chất lượng tốt nhất ở trong 6 khâu khi mà mình sản xuất ra những cái sản phẩm Pharmanex của mình. Nó bao gồm cái đầu tiên các anh chị thấy selection là chọn lựa cái nguồn nguyên liệu các anh chị. Cái phần sourcing là khi mình biết cái nguyên liệu nào tốt rồi thì không đơn thuần là mình lấy cái nguyên liệu đó từ đến đâu các anh chị ha, mình phải chọn nó từ cái nguồn nào mà đảm bảo nhất và về độ an toàn cũng như độ hiệu quả các anh chị. Sau đó là công ty mình đưa ra những cái phân tích rất là kỹ càng về cái cấu trúc những cái nguyên liệu này, tại vì là không đơn thuần cái nguyên liệu đó mình đưa vào sản phẩm nào các anh chị, nó còn phụ thuộc rất nhiều vào cấu trúc nguyên liệu, mình nên dùng cái phần nào của nó. Cái tiếp theo các anh chị là mình có cái sự chuẩn hóa, tại vì chính cái sự chuẩn hóa này sẽ đảm bảo cái chất lượng đồng nhất 100 cái sản phẩm như một của công ty. Tiếp theo các anh chị và cũng là quan trọng nhất chính là cái sự an toàn
của sản phẩm đâu ạ. Và phần lớn những sản phẩm quan trọng muốn nhận nhất của công ty thì được thí nghiệm lâm sàng khách hàng các anh chị, có nghĩa là được thí nghiệm trên những người đang sống, kiểm tra mức độ an toàn của nó. Và cuối cùng các anh chị là cái sự thực chất, có nghĩa là những cái tác dụng của những cái sản phẩm mà công ty được đưa ra đó, mình nói là cái sản phẩm này có công dụng này, thì có thể được kiểm chứng hay không bằng những cái nghiên cứu khoa học như thế nào. Thì đây là cái quy trình 6S của công ty. Hồi nãy khi mà cho nhắc tới cái thuốc nam, thuốc bắc đông y đó cô Hà, là tại vì cái câu hỏi tiếp theo cô cũng dành cho cô Hà là gần đây con cũng gặp rất là nhiều người quan tâm tới sức khỏe, và khi mình đã thăm thì họ nói là tôi cũng dùng rất là nhiều thuốc nam, thuốc bắc đông y, thì những đó thường là con cũng hơi bối rối, tại con cũng không rành về những cái mảng đó lắm, không biết là so với những mảng đó thì cái mảng dược phẩm bổ sung bên complex của mình nó giống nhau, nó khác nhau hay là nó so sánh như thế nào cô Hà hả? Ok, em nói về cái sự khác biệt của những cái dược phẩm bổ sung. Mình gặp vì nhờ cái hồi nãy mình nói là nhờ cái quy trình 6S thì nhờ cái quy trình 6S đó thì những cái dược thành phẩm bổ sung của mình, thay vì là 11.000 gốc chi thì của mình thường gọi là dược phẩm, là thứ nhất dựa vô cái quy trình 6S, dựa vô cái dược phòng và dựa vô cái nguyên liệu mà cái nguyên tố nguyên chất để mà cái xài sử dụng vào trong đó đó. Thành ra mình đọc trên cái vấn đề gọi là thực phẩm rồi, mình là dược phẩm, nó sẽ theo cái công dụng, và mình là dược phẩm bổ sung chứ không phải là thực phẩm bổ sung. Đó là được complex của mình, tại vì nó vô tận cái gen của mình đi thẳng vào trong cái gốc của mình. Chị Dr. Joe Chandler cũng như là những cái doctor ở trong khoa học gia ở trong cái Utah thì nói là mình, tại vì là bán hàng trực tiếp cho nên khi mình không có cần phải ở bên Mỹ sống cái gì kê toa phải có bằng, kê toa phải có bằng, cho nên chi mình nếu bằng những cái sản phẩm của mình mà nó quá hay đến nỗi mà nó có thể bổ sung đầy đủ chức năng phục hồi giống như người đông y ngàn xưa nói được, thì cái này thì quá, thì thực sự là phải cần có bằng thì nó uổng quá đi, tại vì phải để ra đại trà, thành ra để ra đại trà, và để chúng ta chỉ là chỉ còn có một step nhỏ xíu nữa là nó trở thành là phải cần sinh, tức là phải có bác sĩ. Thành ra để lại để cho các anh chị em mình mới có hơn 1.000 cái kháng phòng, là em đang là kháng phòng chân, có thể là tương lai là nặng, có thể là 1.000 người. Mình muốn nhắc là ngoài về cái sự khác biệt thì Tây y là trị liệu. Khi mình bị đầu, mình uống thuốc trên đầu, mình bị dị ứng, mình uống thuốc dị ứng, mà nghĩa là có đâu chữa đó là gì ung thư, khi là phải là nó phá ra rồi, cái nó để rồi, lúc đó mới bắt đầu làm, đúng không? Bây giờ tới thì đó là Tây y. Đông y ngàn xưa cũng vậy, nghĩa là nói chỉ có những cái thầy mà phải trị liệu như là hoa đà, tái chế, rồi mới là lấy những cái thuốc này thuốc nọ thuốc kia để mà thành những cái thuốc họ, những cái cây lá rừng, những cái cây lá rừng ở xung quanh, ở trong cái vùng sơn cước, để mà họ để cây này trị bệnh gì. Thay vì cái men penicillin thì nó ra bằng men, thì bây giờ mình vô gốc cây, người ta mình có thể nghiên cứu và có thể nói là cây vỏ ngưu vàng làm một cái loại trụ sinh giống như là penicillin của mình đó. Thì cái ngọn cây mà vỏ ngưu vàng đó nó chống khi mà chống luôn cả mình kêu là chống luôn cả cái vấn đề mình mọc mủ đó, tức là mủ mà họ bỏ trong cái blemish treatment đó, cái đây mà tìm mụn á, thì đó là một cái trụ sinh đặc biệt. Thì mình cũng có một cái nữa là trà xanh. Thế chứ mấy ngàn năm mình sử dụng trà xanh, nhưng mà sử dụng cái gốc nào, chủng nào để mà trị được ung thư, tại vì phải có một phần nào của yếu tố đó, phần nào của cái lá mới có rất đủ chất catechins hay là polyphenols cần thiết, và mình loại bỏ để mình lấy cái yếu tố chất đó. Thì ngày xưa thì không có phải khoa học mà để mình biết được là cái gì trị cái gì, thành ra là các thầy của mình thì bắt thầy đông y mới đầu đi lấy cái cây lá rừng đó, thì biết là cái này sẽ trị lại cái kia, cái sẽ giúp đỡ cái nọ, rồi mới đỡ thành là 10 mấy
15, 16 cái lá thuốc, là tại vì bây giờ là có học phải, nếu mà nấm linh chi mình uống không là rất là độc, tốt đi vậy đó cô à. chạy ra tưa ra uống là độc, là tại vì trong đó nó còn những cái chất nhựa mà nó là, tại vì công ty mình nói là all the good, none of the bad. Không đó này, thì khi mà mình lấy cái lá nồi lá chè mình làm cái tạp chất rồi, thấy chưa? Everything là mình phải loại bỏ nó ra, rồi trong cái chất nấm linh chi cũng vậy, phải loại bỏ ra. Nhưng mà nếu nấm linh chi mà bỏ một vài cái vị thuốc gì đó thì cái nấm linh chi, cái trà nấm linh chi mình mới vừa uống đó nó không có hữu hiệu được. Rồi còn đông trùng hà thảo cũng vậy, nếu mà mình đi trên Lạng Sơn mình mua những cái con đông trùng đó về, xong rồi mình bỏ bột mình nấu hoặc là mình sao mình gì đó không được, mình phải bỏ thêm những cái vị thuốc khác để làm cho con trùng nào hoặc cái chất mà cần thiết trong cái bộ phổi nó mới lòi ra ngoài. Tốt nhất mình biết là cái CS4 là cái chất ở trong cái đông trùng hà thảo, nó có thể làm được cho mình, giúp về cái đường hô hấp mình. Thì công ty chỉ cần cái men đó thôi, cần làm cái men đó thôi, chứ đâu làm sao mà mình phải đi tìm cái con đông trùng. Thời buổi này 2 đông trùng con thành ra là mình biết cái men, đi những khoa học gia họ biết, họ đi nghiên cứu tại sao 2.000 năm trước người ta phải ăn đông trùng, đúng không? Và đông trùng là gì rồi người ta mới tìm ra con trong đông trùng có cái nguyên chất gì, cái ký hiệu gì để đó để mà giải cái độc ở trong người, làm như là asthma, suyễn cái gì về đường hô hấp, thì người ta mới lấy cái CS4 đó lấy ra ngoài, và từ đó người ta cho một cái cách khoa học hơn để tạo ra cái ký hiệu CS4 cho làm thành ra cái DNA chúng ta sử dụng. Đó là cái đó là Tây y. Bây giờ còn ở đại học ở Stanford chỗ của Hà làm, và bây giờ cả nước Mỹ nữa đã có một cái gọi là kỳ liệu ở giữa gọi là integrate medicine. Integrate medicine là một cái dung ngoài Tây y và Đông y, tức là dùng những cái huyền đạo của Tây y, Đông y để mà làm giảm đau, phụ với những thuốc giảm đau của Tây y, và cũng giống như là những cái xạ trị, hóa trị, và những cái lúc đó thì cần những cái thuốc nào để mà nó bớt sự đau đớn, bớt cái sự dằn vặt, tăng cái hệ miễn nhiễm. Như nấm linh chi của mình đặc biệt nó là tăng hệ miễn nhiễm, và hệ miễn nhiễm này thuộc lại hệ miễn nhiễm mà người ta nói là natural killer cells. Mình tự ra sinh ra, mình phá những cái vi trùng gì vào trong người của mình. Như vậy là cái con nào là có nhiều natural killer cell nhất, tức là bạch cầu, đúng không? Trong cái bạch cầu là cái kháng thể nhiều nhất, bởi vì những cái người nào bạch cầu yếu, những cái người nào bị nhiễm trùng hay bị nhiễm trùng thì mà tăng cái bạch cầu cho trong Tây y thì mình phải collagen để mà tăng bạch cầu, thì cái chất bạch cầu ở trong cái regimen là cái bạch cầu cần thiết để mà tăng cái lượng mà bạch cầu mất đi. Ví dụ mình hay bị nứt tay, rồi mình hay bị nứt mà lâu lần chẳng hạn, thì mình nói da xấu, thực sự là mình không có đủ hệ miễn nhiễm, thì cái bạch cầu mình không sinh sản, thì cái regimen nó đóng cái vai trò đó để nó tạo ra, để mà nó trả lại những cái gì đang tạo phản ở trong cái cơ thể của mình. Đó là cái học mà ngày hôm nay thì nhờ vậy mới có những tư giống như vậy, bổ sung ở ngoài để bổ sung đầy đủ, thì phục hồi là như vậy đó. Tuyệt vời quá cô Hai. Trong cái phần câu hỏi thì con thấy có một cái anh chị em đang hỏi về một số cái chứng bệnh cụ thể, thì trong khuôn khổ ngày hôm nay thì Phương nghĩ là nó mình hỏi về những cái trường hợp quá cụ thể cũng rất là khó các chị. Về buổi hôm nay thì nó không phải là cái buổi tư vấn sản phẩm, mà là một cái buổi mình đang nói nhìn chung về phẩm chức năng hoặc là về dược phẩm bổ sung về thông tin mình về cái dạng sản phẩm Formex, như là cái buổi trao thông tin cho tất cả những anh chị em nào mình còn chưa có rõ về cái bản chất và những cái sự đặc biệt
của cái dòng sản phẩm của mình. Có một cái điểm nữa mà con rất là muốn hỏi thăm cô Hà với chị Trang là cả cô lẫn chị Trang có nhắc từ nãy, tức là cái việc mình bổ sung nhưng mà phải bổ sung đầy đủ đó cô. Thì có rất là nhiều người con đã đặt và nói là trời ơi, chưa cần quan tâm cái này là dược phẩm bổ sung, thực phẩm chức năng, nhưng mà uống gì mà một ngày uống tới mấy chục viên thì làm sao mà chịu nổi, đúng không ạ? Ví dụ như chị Trang hiện giờ một ngày thì mình uống mấy chục viên vậy. Tất cả sản phẩm của sự công ty mình tính là cũng chưa tính hơn 20 vạn. wow. Chị Trang tức cười lắm. Bữa hôm dạ có một lần á chị, tại vì chị do là chị là người ngoại đạo, chị không phải là chuyên gia, nên là chị học chị rất là, chị cứ đi theo chuyên gia vậy. Chị Tô Hà về là chị đi theo chị Hà, mà chị Hana về là chị đi theo chị Hana, hoặc là bạn bè chị, những người mà làm về dinh dưỡng là đi theo để mà chị học á. Thì thực ra chị nghĩ á, một ngày á mình ví dụ sáng mình ăn một tô phở đi, em thấy nguyên cái tô phở mà nói chị Hana là nó to, muốn to hơn cả cái mặt của mình. mình ăn mà nó không tức là nó không đủ những cái thứ cần thiết ở trong đó. Này tại vì nó là giống như là thảo dược viên, giống như thuốc bắc, em lấy em nấu sắc ra, sắc cả một đống, giống như má chị lúc trước nó cũng hay nấu cái nước cây cỏ này nọ, thì mình mua mình ôm xong rồi mình nấu ra rồi mình sắc tới sắc lui, nó còn lại được khoảng chừng hơn nửa chén, rồi mình uống cái hơn chén đó mình rất đắng và rất khó chịu. Thì thì bây giờ nó chỉ có mấy viên, nó tính ra thì nó cũng chỉ có mấy viên nè, mình uống 10 mấy viên thấy thì nhiều, nhưng mà thực ra với chị thì chị thấy nếu mà đem so với những cái thứ gì để mà đủ cái dinh dưỡng á, thì chị là nhận thấy nó không nhiều, nó không bằng ăn, ví dụ như nếu mà nói để đảm bảo cái dưỡng chất đó, mình phải ăn rất nhiều rau củ quả, ăn rất nhiều thứ mà bao tử của mình không chứa nổi. Rồi chưa nói đó là chuyện mình bị tăng cân, bị đủ thứ đó, tại vì nó còn thừa những cái thứ, nó thừa quá nhiều, tức là nó cái nó thừa thì quá nhiều, cho nên là hậu quả nó khó lường. Bởi vậy nên là định là thôi thà chị uống, chị chấp nhận uống 20 mấy viên gì đó, nhưng mà chị đảm bảo là cơ thể chị đầy đủ. Còn cái thứ còn lại chị ăn là ăn để mà nó giống như là cho vui, chứ còn những cái dưỡng chất này thì mình biết là đủ rồi, cho nên là khi mình ăn mình sẽ được cái việc ăn uống của mình nó dễ hơn. Đúng rồi. Thực ra cô chị Trang mới kể là em nhớ tới cái hồi mà em mới tham gia Nuskin, và em nhớ nhầm là lần đầu đi Ruby School, Judy Nguyễn cũng buổi sáng sớm nó cầm một cái bàn tay rất là nhiều những sản phẩm farm thì mình chưa uống thì chưa nó đùa một câu là cái đồ ăn sáng nãy giờ anh chị em mình ăn đó là ăn chơi cho vui thôi, còn móc sản phẩm trong đây tôi đây bây giờ mới là ăn thật. Thì em nhớ hoài câu đó chị, mà lâu đi đâu ăn sáng mà cầm farm Excel người là lúc nào em cũng lại cái hình đó, phải chia sẻ với mọi người. Em lại nhắc lại câu chuyện đó, em kêu một bên là ăn chơi, một bên là ăn thật. Thì cái màn hình của cô Hà biến mất rồi, thì không biết cô Hà còn nghe con không á. Có cái câu hỏi hồi nãy, hồi nãy cái câu hồi nãy con nói với cô Hà là có nhiều người nói là uống nhiều vậy thôi chịu nổi, thì con nghĩ cái vấn đề chính đây là do cái tư duy của họ, mà họ chưa hiểu về cái bản chất của sản phẩm này, đúng không cô Hà? Hồi nãy cô Hà không có nghe được, cô Hà không có nghe cái câu hỏi rõ. Phương có thể nhắc lại được không? Dạ, tức là con muốn hỏi là có rất nhiều người khi nghe mình giới thiệu về sản phẩm Formex và mình nói về cái việc là mình kết hợp nhiều sản phẩm Formex với nhau uống cùng một lúc đó cô, thì rất là nhiều người nói trời ơi, chưa biết đây là cái thực phẩm chức năng hay dược phẩm bổ sung hay gì thì tôi chưa từng biết, nhưng mà một ngày mà uống gì mà tới biết chục viên con người, nạp quá thứ con người như vậy thì không biết là có tốt hay không. Thì những người mà có cái tâm niệm như vậy thì không biết cô Hà nghĩ sao, có phải là do tư duy họ chưa hiểu về bản chất những cái sản phẩm này hay không hả cô? Đúng rồi, thì cũng chỉ là vì dân trí là một, thứ hai nữa là họ không có tìm tòi. Nói chung ra đó thì các anh chị thử tưởng tượng nha, một cái người mà đã thay gan xong rồi, hoặc là thay thận xong rồi, tức là anh chị khi mà bị chạy thận là anh chị biết uống bao nhiêu viên thuốc không? Tức khi mà anh chị bị chạy thận uống bao nhiêu viên,
khi mà thay gan thay thận xong rồi mới chỉ uống bao nhiêu viên thuốc bên chúng tôi biết không? Mỗi uống có thể là từ 25 tới 26 viên, mà một ngày 3 lần như vậy, gặp một ngày 2 lần như vậy, và những cái lần giữa là 4 viên. Và dạ, internet ở khách sạn ngoài Đà Nẵng có vẻ chập chờn. Rất là ổn. Nhưng mà cái thông tin về cái lượng thuốc tây mình phải nạp vào người trong lúc điều trị bệnh thật đúng là lần đầu tiên em được nghe. Wow. Nó nhiều lắm Phương. Bởi vậy cho nên là tôi nhớ là mình hay nghe chị Nga mà dược sĩ ở bệnh viện Pháp Việt á, chị hay nói là mình chỉ nhìn thấy một cái toa thuốc dài á, là chị chịu không nổi. Dạ đúng rồi. Rất nhiều thuốc luôn ở Trang có lần phải Trang phải có một cái vấn đề về sức khỏe đó uống. Mình thấy nhưng mà nó là thuốc mà, cho nên là nó rất nhiều. Và cái uống thuốc thì nó ngán một cái của mình á, mình thì nó giống như là gọi là dược phẩm bổ sung, và bởi vì nó hiệu quả, nó có thể nó giải quyết được một số cái vấn đề về sức khỏe, nhưng mà thực ra bản chất nó là dược phẩm, vẫn là thảo dược thiên nhiên, cho nên tôi họ nghiên cứu, thì khi mà họ đã nghiên cứu và theo cái quy trình Science, có nghĩa là những cái mà mình uống vào á, cái hàm lượng của nó vừa đủ cho sức khỏe của mình, hàm lượng của nó bổ sung vừa đủ cho những cái vấn đề, cho những cái nhu cầu của mình. Và dĩ nhiên là giống như Trang, mình sống tới tuổi này, mình bắt đầu mình thiếu hụt rất nhiều, thiếu hụt mỗi ngày chút, cho nên đó đi tại sao tự nhiên Trang bước từ 40 lên thấy mình cứ xuống hẳn. Khi sinh đứa con thứ hai xong là nó khác hoàn toàn với đứa con thứ nhất, là tại vì tự nhiên mình thấy sức khỏe của mình nó xuống cái vèo và nó tụt dốc giống như phong phanh, và mọi thứ nó đều đi xuống, thì sức khỏe đi xuống kết hợp với lại mình cảm thấy mình mệt mỏi nhiều hơn, nhan sắc mình xuống cấp, mình thấy già đi rất nhanh. Và đa số bạn bè Trang đều có cùng một vấn đề như vậy, chứ không phải chỉ có riêng Trang. Biết là lâu nay, bao nhiêu năm nay cái máy này nó chạy quá nhiều rồi, và nó thiếu thứ mà mình cứ để ý ra, tại vì mình không biết, mình không có kiến thức, mình không có cung cấp những cái thứ mà nó thiếu, ngay từ khi nó sớm thiếu mình không cung cấp, cho nên hậu quả là đến bây giờ thì cái gì nó cũng thiếu nghiêm trọng. Chính nó thiếu nghiêm trọng thì nó mới bắt đầu phản ứng ra ngoài, mình mới biết được, mình mới thấy được những cái triệu chứng ra bên ngoài, chứ còn thiếu chút mình không thấy đâu. Nhưng mà mình thấy thì mình bổ sung thì cái lượng bổ sung đó vẫn là bổ sung mỗi ngày một phần trong đó thôi, chứ nó cũng không phải, nó không bù đắp nổi hết cái sự thiếu hụt lâu nay của mình. Chính vì vậy mà nếu nói nhiều thì Trang nghĩ là càng nghĩ thì Trang cũng thấy nó cũng chưa nhiều. Mình thấy người ta đã nghiên cứu, các nhà khoa học đã nghiên cứu rồi, đó là cái lượng cần thiết vừa đủ một cái trung bình cho một cái người trung bình. Trang theo cái lượng đó mà Trang dùng thôi. Dạ, đúng là câu chuyện chị Trang, em nghe thấy rất là thường xuyên. Trang mình tiếp xúc với rất là nhiều cái người mới, và phần lớn là những người nào có quan tâm tới sức khỏe, có quan tâm một cách chủ động và tìm tới mình và hỏi là đây có cái gì có thể dùng cho sức khỏe đó chị, là những người mà
trong những năm gần đây tự nhiên họ thấy rất rõ rệt, cảm nhận rất rõ rệt là cái sức khỏe họ đang xuống dốc. Còn với những người mà chưa trải qua giai đoạn đó thì em thấy rất thờ ơ với vấn đề chăm sóc sức khỏe, và em nghĩ một phần là do có thể khi mà mình chưa có tầm nhìn đủ xa, giống như chị Trang nói, có những cái thiếu hụt nó cứ cộng dồn lại, nhưng mà rất là nhỏ, nó nằm trong thường mình không nhìn thấy được chị ha. Thì sau đó lúc mà nó cộng dồn lại thành cái vấn đề đủ lớn thì thường nó hơi trễ. Thì nếu mà được thì mình quay lại với cô Hà hồi nãy đó, chắc là cô chia sẻ lại dùm cho tụi con cái thông điệp mà phải là nói là uống nhiều quá lắm, em sợ sao mà mấy 20 viên thì em làm ở trong cái ngành ở trong bệnh viện là stem là về thận ghép thay ghép rằng thận ghép thận, những người đã thận rồi và những người nó ồn như vậy là bạn cái thận mới, và bạn là người mới như vậy, nhưng mà người này phải để muốn cái thận xong cái không người này và những người của cái bệnh nhân đó thì người ta cũng cần phải uống từ khoảng 10 đến 20 mấy viên thuốc trong một buổi sáng, rồi và sau đó thì buổi chiều như vậy là nhiều khi 3 hoặc 4 năm thì hỏi thử là các anh chị muốn uống bây giờ là bổ sung đầy đủ được cái những cái chức năng khác để những cái bệnh khác nó không chỉ nói cái thận thôi mà mình phải uống thì nó phải là nhiều hay ít. Cái câu đó là bên chị tự trả lời thôi chứ còn không ai trả lời các anh chị cả. Không có ai nói là phải là viên mình tính ra đó thì bây giờ mình cứ nhìn có một cái thú vui mà nhiều khi đi chơi với mấy bạn mình lấy thuốc của những cái viên ăn của mình bỏ ra cái dĩa ba ăn xong rồi chúng ta cũng là mình sẽ nói là đây nè, tôi đang ăn cá nè, tôi đang ăn rau nè, tôi ăn ấn cà chua, tôi ăn cà rốt nè, mình cứ việc cho miếng thuốc vào thì tự nhiên mình làm thành một thói vui. Một cái thói quen mà vui với thói quen. Còn ngày hôm qua thì cô cũng có một cái cô bạn, cô khách hàng đi lên cân đo đong đếm, cô rất là cái gì cô thích đó. Nhưng mà cô chỉ nói câu là cô nói là em thật chị là em không có uống, em mua về nhiều khi em uống bữa có bữa không, em nhiều lắm mà từ nhiều khi mà những công ty nào mà mình mua hết. Thế là cô nói câu sau mời chị đi về, tôi không bao giờ bán những cái sản phẩm mà tốt quý này cho chị để chị bỏ một cái góc của nào đó thì phiền lắm, mình mất tất cả một cái giá trị của cái viên thuốc. Tại vì hiện đó có nhiều một người bạn nào đó họ từng cờ họ đi ngang quá, ôi chị cũng mua skin hả, mặt thì nó xấu, cái người thì hot lại thì thật sự là không phải may tính luôn quá. Thành ra là nói là hỏi rồi cô nói xong với cô hỏi đùa câu nữa, cô hỏi là chị vậy thì chị có ý kiến gì cho tôi không để cho tôi quen để cho mình thích uống thuốc. Mình nói là mấy đêm mà thích là cái tư duy của mình, còn muốn là những cái người bệnh nhân là trong cái trại dưỡng già của mình ngày xưa tới giờ là mình cái việc khá miệng ta là uống, mình là uống cái là tùy uống. Bây giờ là chị tùy uống hay là chị uống được uống thì đó là tư duy của chị. Hay quá. Hôm nay con học được hai câu hỏi quá tuyệt vời cô ơi. Chị uống bị uống hay là được uống quá hay. Là bị uống, tại vì khi mình bệnh nằm trong bệnh viện thì mình chờ bác sĩ, chờ y tá tới để làm gì, để được uống một viên thuốc nào đó mà có thể cho mình sống thêm vài tiếng hay thở thêm được vài giây, đúng không? Mình để tự do để mình không bị lệ thuộc thì mình your choice, lựa chọn của mình thôi. Chính xác. Dạ đúng rồi. Thì giống như cô Hà với lại chị Trang nói, phần lớn là do mình nhìn không đủ xa qua ha. Hồi xưa con học kinh tế, cái vấn đề là con người mình thường nhìn không có đủ xa, mà thậm chí trong kinh tế nó có một cái tục từ riêng luôn, tụi con gọi đó là cái hiện tượng là cận thị đó cô, tức là mình chỉ nhìn được gần thôi, mình nhìn được trước mắt, bây giờ mình chưa điện thì mình nghĩ là mình không cần làm gì để mà bảo vệ sức khỏe của mình hết. Và trong ngành của mình mà lại công ty skin, cái mà mình mong muốn nhất ngoài vấn đề là đưa sản phẩm tới tay người dùng của Hà thì giống như cô Hà nói đó, cái mình muốn họ làm hơn cái việc mua sản phẩm là cái việc quyết định họ sẽ tự đưa ra khi họ thực sự hiểu, đúng không? Còn cái mình mong muốn làm cho họ là họ phải có được cái ý thức về vấn đề là bảo vệ sức khỏe một cách chủ động. Thì đây
từ khi mà con quan tâm và mình bắt đầu sử dụng Formanex, mặc dù là con mới có 28 tuổi, thì bắt đầu con mới nhận ra rất là nhiều cái điều hay của Hà, tức là những cái lựa chọn rất là nhỏ của mình trong cuộc sống hàng ngày nó có những cái ảnh hưởng nhiều năm tháng cộng dồn lại qua, nó sẽ có những cái ảnh hưởng lớn đến cái tình trạng sức khỏe, đến tương lai của mình sau này. Ví dụ như là từ hồi về Việt Nam đến giờ là con chuyên uống lạnh chuyên uống đá, cũng phải nóng quá chịu không nổi. Nhưng mà cho tới khi có một cô bạn đồng nghiệp của con ở Đà Nẵng vô thăm chơi, và cô chỉ nói một câu phải uống nước ấm, tại vì đây có bài báo về 15 cái tác dụng tốt của nước ấm, là từ đó trở đi con chỉ uống nước ấm và nước nóng thôi cô. Cho nên là bây giờ thì mình chỉ còn có 3 phút nữa trước khi mình hết được buổi webinar ngày hôm nay. Hôm nay đã rất là tuyệt vời, tôi học hỏi được rất nhiều, tôi ghi chép đến 5-6 trang giấy ở đây là cô nào với chị Trang. Vì trước khi mình chia tay với nhau để mà mình là kết thúc buổi webinar này một cái những cái ý tưởng nó nhẹ nhàng, nó vui hơn đó, thì con muốn nhờ cô Hà chị Trang chia sẻ từ cái lúc mà mình bắt đầu biết đến với sử dụng sản phẩm Formanex thì không biết là có những thói quen sống tốt, những cái thói quen sống khoa học nào mới mà mình đã chấp nhận thay đổi hoặc là chấp nhận làm thêm đó, thì nhờ cô Hà chị Trang chia sẻ với các anh chị và các bạn khi chúng ta chào tạm biệt nhau. Bây giờ Trang nói hay là cô Hà lên trước? Rồi tôi đọc trước đi. Em nói trước hay đi? Em review nhiều thói quen, tại vì trước em có nhiều thói quen xấu, cho nên là từ khi mà em cờ thử ra đó thì em chuyển đổi được khá nhiều thói quen. Ví dụ như tôi nói thói quen uống nước ấm, uống nước vào buổi sáng. Tại vì khi mà mình bắt đầu mình quan tâm đến sức khỏe, mình nghiên cứu thì mình biết được cái gì là cần thiết cho sức khỏe, cho cơ thể của mình. Thì cái thói quen uống nước là cái thói quen đầu tiên mà em thay đổi, và Trang nghĩ là chính là cái thói quen rất tuyệt vời bây giờ. Còn được thêm nữa, từ khi làm new skin đó và học từ những cái người thành công thì còn thói quen sớm 5 giờ. Đầu tiên em dậy sớm 5 giờ, đánh răng rửa mặt xong á Trang uống liền một cái ly nước ấm lớn. Hồi xưa giờ mình nói nhiều về cái chuyện đó, mình đọc báo mình cũng thấy, nhưng mà cái cảm nhận thực sự thì mình chưa có. Và bây giờ mình bắt đầu hiểu ra. Và cái thói quen thứ hai đó là thói quen dùng thêm những cái thực phẩm bổ sung để mà cho mình khỏe hơn. Bởi vì bây giờ mình thấy rõ hồi xưa mình cứ làm tới 2-3 giờ chiều mình cảm thấy người mình nó nghiền, nó buồn ngủ, không còn não mình, nó không còn hoạt động nữa, nó lơ ra đến chiều chỉ mong về nhà và được nghỉ ngơi thôi. Nhưng mà bây giờ mình làm việc đến tối đến khuya mình sáng, mình nói thì tại sao mình phải chịu đựng một thời gian quá dài, trong chỉ cần một cái thay đổi nhỏ thôi nó đã cải thiện lớn cho những cái việc như vậy. Rồi mình bắt đầu mình thấy mình có những cái hướng khoa học hơn, là mình biết tiết giảm những cái việc về mặt ăn uống, về những thói quen ăn uống. Mình chỉ dùng những cái thực phẩm có lợi cho sức khỏe. Chỉ nói chỉ thì cũng không đúng đâu. Mình cố gắng dùng những cái thực phẩm có lợi cho sức khỏe, ít nhất là mình có cái nỗ lực đó. Chứ còn cái gì ngon miệng người cho miệng người ta, chứ mình không cần biết là nó có lợi hay không có lợi. Một số những cái thói quen mà mình bắt đầu mình đổi, và mình cực kỳ, khi mình nghĩ về điều đó mình rất là vui, rất là happy về cái chuyện đó. Mình thấy mình đang có xu hướng cực hơn, và rõ ràng là sức khỏe của mình cải thiện tốt hơn. Hay quá, cảm ơn chị. Rồi đến phiên bà già. Người mẫu sinh. Cô Hà. Mình cũng phải nói rằng là hồi nào giờ mình đi tìm một cái gì đó cho sản phẩm nào đó mà thật độc đáo để cho gia đình uống. Thì trước khi mình gặp Nuskin, mình cũng đã từng đi tìm và đã tìm cái công ty trước của Nuskin, công ty cũng tầm cỡ lắm, và dùng loại natural. Bây giờ vậy mà các con mình đã có một cái cuộc sống ở những cái có thể tốt, không có hay bệnh và rất là healthy, mình khỏe. Nhưng mà mình cho con uống rất là religious, tức là mình vẫn là đúng nghi thức, đúng nghi lễ, nhưng mà tới mình thì thôi mình cứ sập xà bữa có bữa không. Đó là cái mà nó có cái xấu. Mình chỉ cho bệnh nhân uống thuốc thì không bao giờ cho con uống thuốc, không bao giờ không thiếu, mà tới riêng mình thì mình không bao giờ, có nghĩa là có kỷ luật với. Nhưng mà khi mình làm với Nuskin thì mình thấy một cái điều tuyệt vời nhất là cái sản phẩm nó quá hay mà mình đã mong đợi từ bao nhiêu năm, chưa kể từ học Aesop
và mình bắt đầu bỏ cái dòng cái sản phẩm cũ và bước qua dòng sản phẩm mới để cho con mình có thể có những cái gì tối ưu nhất nữa. Cơ bản cậu đạt tối ưu nữa. Nếu mà nói cái công ty đó ra thì mọi người cũng phải là khâm phục. Họ gần cả 100 năm và làm toàn là tinh chất. Đến mà mình về Nuskin thì mình quá tuyệt vời, tại vì nano ra, và lúc đó mình bắt đầu nghĩa là phải khắc mình bằng cách là mình phải là sản phẩm của sản phẩm. Mình phải làm sao để cho cái anox ở trong cơ thể của mình nó phải giảm xuống. Hồi đó tôi có biết làm cái bên ngoài để giảm xuống, để cái antioxidant cao lên, để mình được trẻ, để mình nói ra với các trẻ là cái oxy hóa, mình nâng cái chỉ số từ 18 nha lên tới 32 trong 2 tháng. Đó là cái mà chiếu giúp làm đã là nurse cái bệnh viện lớn mà lúc nào cũng cái chỉ số có 16, 18 gì thật là tệ phải không? Năm đây và mình quyết tâm mà, tại vì mình phải là sản phẩm mà mình quyết tâm rất là khó khăn trong giai đoạn 2 tháng đầu, nhưng mà hình như là sau 60 ngày thì mình quá phấn khởi, những cái dòng sản phẩm nó làm cho mình khỏe ra và mình thấy kết quả rõ rệt ra là da mặt mình trẻ ra và tươi ra. Thì muốn thêm cái dòng A-Slot nữa thì mình đã đi ngược dòng thời gian gần 12 tuổi. Wow. Cái kết quả cái Anox là hết 7 rồi và ngưng lại không già từ 4 năm qua, bạn 4 năm 11 sắp xỉ là 12 đúng không? Sắp xỉ 12 dạ đúng rồi. Phát quán quá cô. Dạ. Còn một việc nữa là mình bị dị ứng Ergoline đó, là hay nói người này là đi toilet bệnh, mình không có bệnh là mình không phải là bệnh tèo hoặc là vặt, tại vì mấy chục năm mình chưa bao giờ nằm ở nhà, nhưng mà bệnh là bệnh gì không? Dị ứng ở trong người của mình, rồi mà đi đâu là mình dị ứng kể cả cái áo, cái quần, cái rau, cái chiếu giường, cái con đã là 1.500 thứ. Đến nỗi mà ông mấy chị em coi cái phim mà Bubble Boy không, cái thằng con nó cứ nằm có cái bong bóng xung quanh xung quanh là mình là Bubble Boy, hoa lại kêu thơm vậy là mình chưa mình ngồi cạnh hoa lại một cái xíu là mình phải xỉu, mình phải đi bắt nhưng mà từ ngày uống AI Ultra với lại Lifepack động đất thì hình như là mình thấy là nó giảm hơn 50%. 50% có nghĩa rằng là hồi đó mình không ăn thịt gà được nữa, ho có thể vài miếng thịt gà được, mình không ăn được đậu phộng, ăn được là chết liền. Thì bây giờ mình có thể ăn được vài hộp, lỡ nhầm vài hộp ở trong gỗ trong đồ ăn, mình không có bị ấy. Và nói chung ra là sản phẩm quá tuyệt vời, và cái dòng sản phẩm A-Slot nữa, khi mà mình được biết được rằng là những cái lỗi mà hồi nãy mình nói đó, là free radical nó chạy lang thang vào những cái lỗi, những cái A-Slot nó giúp cho những cái lỗi đó, những con vật, những cái thành phần nó tự do của mình đánh bạc nó ra, những cái gen của mình nó healthy hơn, mạnh khỏe hơn, và mình chắc mình sẽ có cuộc sống tốt đẹp hơn. Và cái một lần nữa cái mình chắc anh chị biết rồi, nhưng mà tâm nguyện của mình ngày xưa mỗi ngày là mình giúp một người khỏi bị bệnh, đúng không? Nhưng mà kỳ này là Hà cũng mong muốn mấy anh chị là sẽ cùng Hà, nghĩa là one plus one, để làm đi plus one. Hà và một người nữa là sẽ làm cho cả thế giới này người một ngày không bệnh. Nếu mà Phương làm one plus thì Phương Trang làm one plus, công việc của mình nó sẽ dễ dàng và tốt đẹp hơn. Mong mọi người từ đây one plus mỗi ngày giúp một người và một người nữa để họ không có bị bệnh sức khỏe là trên nhà. Chúng ta thì sống khỏe và sống sung túc. Hết rồi. Trời ơi, cô Hà rất là nhiều. Thì mình kết thúc chương trình webinar ngày hôm nay, mình muốn nhắn nhủ với các anh chị một cái điều là giống như cô Hà nói, giống như đang nói các anh chị, cái việc mình hết sức phải chủ động làm cái việc nó hoàn toàn trong tầm tay của mình. Bản thân Phương đã tiếp xúc với nhiều người, đã có dịp gặp gỡ rất nhiều người, và
cái lòng Phương cảm nhận được rõ ràng nhất cái khả năng là mình có thể không đơn giản là thay đổi cuộc sống của mình thông qua việc mình thay đổi cái thói quen sống đơn giản hàng ngày các anh chị, mình còn có thể thay đổi được cuộc sống của người khác nữa. Là đây một tháng có một cái anh bạn của Phương Nha Trang, anh lạc hội và đến Sài Gòn đã tìm hiểu nuôi skin các anh chị, và khi mà Phương cho anh chỉ số chống oxy hóa cái máy biophotic scanner rất là tuyệt vời công ty mình, thì công số rất thấp các anh chị, dưới 20.000, và anh ngồi anh thẫn thờ một thời gian rất lâu. Và khi Phương nói với anh là em không quan trọng cái chuyện anh có tài chính dùng sản phẩm hay không, nhưng mà khi mà anh phải làm giùm em, như sau anh phải ăn nhiều cây rau củ hơn, đó là những thực phẩm bảo vệ. Đối với nếu mình chưa có tài chính dùng sản phẩm, anh phải thay đổi lối sống, tại vì trước sau gì mình cũng phải bảo vệ sức khỏe của mình. Anh hãy làm việc này giùm em, đừng có thịt mỡ, ít cơm, ăn nhiều những thứ bảo vệ sức khỏe cho mình hơn, bỏ thuốc lá đi anh. Và rất tuyệt vời, anh chị 2 tuần sau anh lại ngồi hôn hơi công ty để tiếp tục tìm hiểu công việc của anh, và anh kể Phương nghe câu chuyện là từ hồi mà đo cái máy xong thì về anh đã làm như Phương dặn các anh chị, ăn cơm bây giờ là bỏ thịt mỡ, vì dặn 2 người con trai còn nhỏ tuổi của mình ngồi chung bàn của mình thì cũng phải bỏ thịt mỡ, và đã bắt đầu bỏ thuốc các anh chị, và có những con sống tốt hơn để bảo vệ sức khỏe của mình, không đơn giản là vì ảnh mà còn vì gia đình của anh nữa. Thì khi mà Phương nghe câu chuyện đó, Phương rất là cảm động các chị. Không phải chuyện là anh có mua life hack dùng hay không, bây giờ anh vẫn mua life hack dùng chị, còn người salon của anh là dưới 39.000, nhưng anh đã làm được cái việc anh đã thay đổi thói quen sống. Và đúng như cô Hà nói đúng không ạ, những chuyện rất đơn giản như vậy thôi, nhưng mà mình đã giúp thay đổi được cuộc sống của một con người, và mỗi ngày mình nghĩ cho một đời sống khỏe mạnh hơn. Thì thật ra đó là cái quan niệm lớn nhất Phương tin chắc là tất cả những anh chị em nhà phân phối ở trong đội nhóm UG27, và rất là cảm ơn Alo Hà và chị Thiên Đăng một lần nữa. Ngày hôm nay mình đã có cái buổi Mina vừa thông tin hữu ích mà cũng rất là chân tình, rất là nhiều cái tâm sự và chia sẻ. Rất là chân thành cảm ơn các anh chị mình đã quan tâm theo dõi cho đến giây phút này. Hôm nay xin mất bạn chị thêm 8 phút nữa sau cái thời lượng chương trình. Ngày mai khi chúng ta chia tay nhau, các anh chị Phương muốn nhắc nhở là ngày mai lúc 9 giờ tối giờ Việt Nam chúng ta có cái chương trình webinar đặc biệt thứ 3 của tháng 8, và ngày mai bởi vì là ngày chủ nhật sẽ không có cái chủ đề gì các anh chị, mà đơn thuần là một buổi vấn đáp, đối mặt nó sẽ là một buổi Q&A. Các anh chị có thể vào mời người quen bạn bè, mời ứng viên, bất kỳ ai cũng có thể vào và đặt ra những câu hỏi và làm các anh chị bắt khoăn nhất. Nó có thể là về kinh doanh, về sản phẩm, về những cái triết lý khác chứ của công ty Skin. Các anh chị sẽ có những leader của thị trường Việt Nam cũng như là các anh chị em leader ở khắp nơi trên thế giới tham gia và cùng giúp các anh chị giải đáp những cái câu hỏi. Cho nên buổi tối ngày mai Phương Giác sẽ làm một cái buổi tối rất là tuyệt vời, cho nên là hẹn gặp lại tất cả các anh chị vào buổi tối ngày mai. Chúc tất cả chúng ta một cái buổi tối ngủ ngon, và một lần nữa cảm ơn hai diễn giả của chúng ta rất là nhiều. Chào tạm biệt các anh chị và các bạn. Okay, thank you. Ngủ ngon nha. Dạ, good night cô Hà, good night chị Hà. Ngủ ngon em. Bye bye. Good night mọi người, thank you anh John.